Hello các bác, em combo bộ cấu hình ngon bổ rẻ cho các bác này. 11.500 một cặp loa BLB bãi xịn 450C. Với một chiếc đẩy bãi L center đẩy 2 kênh được thiết kế 28 xo công suất này. Và một con van cơ lếch. Rất là chất. Và combo bộ 11.500. Cặp loa các bác nhìn này. Đẹp, long lanh luôn. Với một cặp loa ngon bổ rẻ, giá 5.500.000 đồng với một cặp loa BLB 450C, hàng bãi xịn. Loa zin nhé các bác nhá. Đó, loa zin đẹp, xuất sắc luôn. Vâng, loa bát là em thay gân mới nha các bác nhá. Về các bác lệ mái thoải luôn. Hai tép à, nghe rất lẩy này. Sử dụng bát 25 này, hai tép. Đó. Giá 5.500.000 đồng. Giá trước đây là 7.600.000, bây giờ chỉ còn 5.500.000 đồng. Combo bộ 11.500.000 đồng. Và em hát chơi với bộ này các bác nghe thử nhá. Mọi nhu cầu xin mời các bác hãy liên hệ theo hai số máy 0974637646 và 0918249265. Điện tử Tám Hoa, địa chỉ tại Thị Tứ, xã Lê Lợi, thành phố Chí Linh, Hải Dương. Xin được ship hàng toàn quốc, xin nhận ship hàng toàn quốc. Đây là một chiếc mic dây. Đã từ lâu rồi tôi là những chiến quân hành còn chiến miên. Mỗi khi đơn vị dừng chân đôi hoa tím, nhớ em nhớ cả nỗi niềm. Ngày nào tôi còn nhớ khi chúng mình ấu thơ, em thường hay ước mơ bao giờ thôi chinh chiến, ta sẽ nên duyên nàng đòi may áo cưới màu hoa cà cho em. Nhưng hôm nay phố phường còn nắng mưa bay, neo ngồi nghe sóng nó tiếng chân mơ hồ, ngỡ tiếng pháo vù quỳ tiễn đưa một người đi. Mấy năm trong đời xuôi ngược chiến đấu cho tình mình về sau, biết ai kia còn chờ mai ngày hoa cưới thắm tươi nở vào cuộc đời, chọn màu hoa cà tím hai đứa cùng ước nguyện sẽ là màu nhớ thương khi màn đêm giăng đôi chia cách đôi đời, thì màu hoa áo cưới đẹp duyên mình em ơi. Và bao zin bao xịn cho quý vị và anh em, không nai bát không nai tép. Thank you.
dậy trông gai, ngồi nghe sông nó tương chân mơ hồ, nỡ tiếng pháo vụ tiễn đưa một người đi. Mấy năm trong đời xuôi ngược chiến đấu cho tình mình về. Còn chờ mai ngày hoa cưới thắm tươi nở vào cuộc đời, chọn màu hoa cả tím hai đứa cùng ước nguyện sẽ là màu nhớ thương khi màn đêm giăng lối chia cắt những đôi đời. Thì màu hoa áo cưới đẹp duyên mình em.